chị cắt khó lắm. Chị kìm này nó bén nữa. Rồi im đi coi. Đây im lại nha. Bấm nữa rồi. Để ông thầy ông gậy đó, ông thầy ông cưng. Nghe lời ông ngoan để ông cưng. Để sư phụ dạy đi, nghe gán nghe lời sư phụ đi. Đây chị cắt đó. Nghe lời sư phụ là hết bệnh. Ông quýnh đó. Im lại cắt con tay nè. Rồi im lại cắt tay. Nó ngoan lắm. Cho nó cạn đi để đâu lâu nó cho nó lâu nha. Nó cắt nó còn lú ra ngoài quá nó mau nha. Trứng mỏng luôn á. Này thấy nó trầm tĩnh hơn hai chị đó hai chị bảy. Cái bữa mà cái ông thầy nào tới cúng cái là tối nó quậy tưng bừng hết hả? Khóc hai bụng. Khóc mết trong miền rồi khóc gì ngủ cái sáng luôn. Rồi cô trước cô này đi trị bệnh mấy thầy kia nó vô quậy không? Không có quậy túng nín hết cho nó nhưng mà không thay đổi. Không có gì chứ. Có nghĩa là thử thầy luôn hay gì á? Không có gì hết thêm nữa. Im lại cho ta cắt ngón tay coi. Nghe không? Nghe không? Nghe không? Đặng cho tay chân là sạch sẽ nè. Sạch sẽ nè. Tại cái móng nó dài dơ để thầy cắt. Để cô cắt. Sạch cái móng con. Cô cầm cắt đi. Cho đây. Cầm từ ngón. Gật hay gì cô cầm đi. Nghe lời tôi nghe không? Sạch sẽ này kia gì dơ giấy dữ rồi hả? Cái tay dài thì dơ lắm. Cái bấm vô á thì cắt cho thịt đó. Nè nó dài nó dơ coi nè. bấm nó test cho lại. Nay là đi rồi đem đồ nghề theo. Ở nhà không cắt được hay không? Không cho ai cắt đâu. Nó không cho ai cắt hết trơn á thầy ơi. Để lòng tay ra ngoài nó ta cắt. Nó không có cho cắt. Lúc đầu tiên á nó dài hơn cái này, nó dài đâu nó quặm vô luôn nó không có cho ai cắt. Nhờ cô nhà mày xuống nè cho cửa năn nỉ hết được. Bọn tay nó chân mừng chết luôn. Không có cho hết chứ. Cái này nhàn hay kiếp trước cũng thiếu nợ gì đây. Kiếp trước. Kêu phải trả. Đây qua đằng kia á đi xuống với Tiền Giang á giúp cái hoàn cảnh á, trời anh luôn mới tới nhọn nha cái cô nàng đó cô nói luôn á bộ cỡ này hết tấm sú ăn là sao xách máy đi phim bị luôn. Đi giúp đó mà nó chửi ăn tấm sú đó. Vậy đó ha. Cũng phải chịu thôi, tại vì cái nghiệp của mình đi trả thôi. Nghiệp mình mình trả người ta mà. Lúc ngoài Quế cũng vậy cha cái bà giúp bà mà bà chửi trời ơi chửi không còn gì chứ nghiệp mình trả mà ghẻ đâu phước đức gì đâu không thấy chứ còn thấy bị chửi không. Rồi cái cô nó nhiêu tuổi hả? Bốn ngoài tuổi gì đó ha. Nó gung cái giò nó giật cho thầy. Nó gung gì? Nó gặp thầy nó phải sợ chứ làm sao vậy? Con bé mà ở chỗ gì anh? Con Hồng Nhiều đó. Bữa đó là đây phải nói chuyện nghe không? gặp ông thầy Hậu hả là không dám nhìn mặt ổng luôn đó. Sợ vậy đó. Không dám nhìn mặt. Tại gia đình thấy giờ coi em nó gung nè, gung từ tới mà cái em Hồng Nhiều đó là bữa nay á là mắc cỡ luôn đó, miếng mắc cỡ luôn. Khổ quá, khổ rồi. Từ bữa chị ở đây không về ha là không có đi chợ nữa, còn thôi ha sáng nào xách ra đi chợ ha. Là hả tuột quần áo ra vậy đó. Còn giống giờ như đâu lên có cơn nữa. sốt không? Còn hết còn chơi không có trúng. Vậy là nói chuyện luôn đây. Chuyện đi. Gì đâu. Bữa nay nói chuyện đó. Nào có làm bệnh vô gì đây. Có quan ức gì con cứ nói nè. Nhiều đời gì chích rồi ha. Không có theo tao nữa. Ăn thì biết ăn mà không nhà không nói chuyện được. Có gì nói.
50 rồi. Rồi con bây giờ con cứ khóc thoải mái, có cái gì cứ nói. 50. Để chút xíu thôi. Khóc cho thoải mái đi. Rồi con khóc cho cảm thấy mà con hết. Mình có gì nó mình oan ức thì mình nói ra để mình mới giải thích được, chứ con khóc không được gì. Thì hôm nay cái quan gia nghiệp chướng của mình tới đây dứt rồi thì mình cứ nói đi, có gì cứ nói. Xong ha, vậy là dứt nghiệp dứt nợ trần nha. Nó như cây càng vậy đó. Nín cái như cây càng vậy đó. Nín cái như cây càng đó nữa. Như người ta mà còn thích rồi đó. Giống như bữa mà cái clip đầu tiên đó là nói ông thầy ông quýnh đau nó mới khóc, bữa nay đâu cần làm gì đâu nó tự khóc đó. Cũng khổ lắm chứ đâu phải. Cắt đi em, cắt móng tay tiếp đi. Đọc gì đâu mà nó tự khóc lên đó. Thì đó. Cái chụm tay cho. Ngoan rồi. Thấy về ở quyết người ta cưng như vậy, thấy cô nhà cắt móng tay cho sạch sẽ đẹp đẽ, dọn cái đẹp lên, mặc đồ đẹp, đồ mới đồ ha. Đây con nhàn làm cho ha. nhà làm Ăn đi để ông hai cũng lại, thầy cũng lại không la nữa đó, đó thấy không? Không Vào đây ơi. Ở đây năn nỉ cái gì? Ở đây chị bệnh có năn nỉ nha. Đưa bàn tay ta cắt đầu ăn. Mà đánh cái trống nữa. Sợ thì thôi rút quân đi nha không? Sợ thì rút đi, còn nghiệp quan gì đó thì giờ nếu mà ấy thì quá giải hết đi. Đây rồi quá giải không quá giải thì gắng chịu nghe không? Sao mày đừng có trách ai. Bữa nay tôi nghĩ là các vị nên chấm dứt tại đây đi. Nên con hồng nhiều là lâu năm hơn đó, màu nhiều tiến triển nhanh hơn. Chiều hồng nhiều là mấy hôm nay định tới đó mà tại vì Lưu Nhàn mắc đi công chuyện liên tục không có thời gian đi xuống với Tiền Giang hết 2-3 ngày trời. Rồi ngón chân nữa. Khoan ta đưa ra liền đó. Đang cắt nó là cái hết hồn trơn hả? Cắt xích sắt bên mà nó làm nó làm giật mình trơn hả? nhà Gung 17 luôn kìa. Mình quen rồi nó còn hết. Vậy nó gung kìa. Lớn lắm. Nó quải rồi nó. Hả miệng Là hồi đó là ở trong nhà là ban đêm nó cũng vậy đó. Tự nhiên là nó khóc như vậy. khóc lớn Đó. Chữ tao coi chữ Đúng nhà. Không có phải mà đến đây năn nỉ nói chuyện nha. Lần đầu tiên tôi nói nhiều rồi nha. Theo hành người ta ha. Muốn quan ức gì đến đây tôi cho phép nói chuyện nói lên để giải căn giải nghiệp cho. Muốn đi hướng nào chị? chị bữa nay chạy không kịp đâu. Nay tôi đi giúp các chị lần cuối á.
Không ra. Không ra. Để nằm xuống. Để nằm xuống cái này. Bỏ ra. Được. Xuống. Nằm xuống. Nghe tao nói không? Gối này. Lấy cái gối một gối đâu nữa. Đẩy xuống đi. Bắt nhốt hết đi thề. Cứng đầu quá thì cho đi tiêu hồn tiêu xác luôn đi, cái xác nó không còn, giờ còn hồn nó cho tiêu luôn là xong. Thời mạt pháp rồi không có cần phải giữ nữa. Nói chuyện coi. Ăn kìa. Nghe tao nói không? Ăn cũng cả. Ăn. Nghe nói không? Qua đây nào, qua đây nào, ăn đây. Nó đang gồng, nó không chịu chạy ra đó, bắt nó xuống cho nó xuống cái khỏi cái chân là nó ra được mà. Quánh nhỏ này con đẻ à. Đó gì thì từ từ đừng có ra cái ái giật mình nó hết cái thịt á. Không có nữa đâu. Thế là Đây là người ta quà giải đâu mà chứ người ta không có ấy đâu. Ở đây là quan gia nên giải không nên kết, các vị gán kết, các vị phải chịu thôi. Thì tôi là đi khuyên giải giúp người không mà chứ không có hại ai hết. Nó nằm giọng cái dãy nó là hái nó khóc lớn hả họng vậy đó. Rồi nó hết nó dịu là nó dãy nó lộn xuống với cái giọng nó lộn xuống, nó nằm dưới gạch. Rồi một hồi đó mình nằm mù mình biết nó quýnh mình rồi, vợ mụ quýnh tìm quýnh cho được nó mới ra. Đó là dụ tao hả? Nó quýnh rồi đụng má đụng mẹ phải không à? Đó, nó quýnh được rồi nó mới ra, nó kéo nó quýnh được cái nó mới ra. Gì đó. Đụng má đụng mẹ không à. Cười thôi. lúc lên là chửi Rồi còn cái chân kia dễ chân kia lên. Bên này nữa. Bên này bên đó chưa hết. Nè, đỡ mình nóng rồi chứ Minh mẫn hơn người sáng rồi. biết rồi nè chứ nhìn thấy cũng là mặt bảo cái Thầy chân nói này làm rồi gì cái chân làm bỏ lên nó liền được bắt nó ra cho hết. chân này còn chân này luôn. Vậy đó, ném chồng. Bữa nay hồ ca của tôi đi làm nail nè mà không biết có được xu nào không đây nè. nó chung nào ông bị chửi là hên lắm rồi, mang xuống Tiền Giang ha xa ông chết luôn á mà xuống nó cho tấm sú. Anh thấy coi clip đó chưa? Em mới cái tạ xuống nó hỏi bộ hết cắm sú sao đi quay phim vậy? Bệnh mà Không có, tại vì cái nghiệp của mình mà. Cái mấy em cũng tiếp theo luôn, hết cắm sú mới đi quay phim. Quay phim kiếm cắm sú ăn. Tại vì cái đó cũng có thể là cái nghiệp kiếp của mình, kiếp trước đó, mình đó, là mình cũng chửi mắng người ta. Kiếp này ta quay lại ta chửi mắng lại quệ. mà thật sự mà chửi như vậy mà mình không có buồn, mình vẫn vui, tại vì lý do là mình biết người ta bệnh chứ mà đâu phải bình thường mà ta tự nhiên người ta như không người ta chửi mình. Này cắt rồi xong vui chưa? Nó mạnh ra là chịu dần Mạnh bởi vì tới chừng nó ấy là gị vô là mượn mấy thanh niên hay. Rồi em mở rồi. Cái này là 1 triệu của bạn Trần Diễm ở bên Đức á, hỗ trợ cho thêm cho anh chị đang chở em Thảo lên đây để điều trị cho thêm nhiều lần nữa cho em nó bớt. Nói chung là nó cái tiến triển này, cái mức tiến triển này nó đến mức điểm này thì thấy cũng mừng rồi, thì đó phải không chị Bảy? đúng.
là nó cũng giảm chiều rồi. dạ. Cái hy vọng là em nó hết bệnh để về để biết tự lo cho bản thân, là sinh hoạt ăn uống rồi nó tự biết bản thân được, nó đỡ cha mẹ cực khổ đó giờ ra. Thì cũng hy vọng là mình tới đây nhiều lần nữa để cho thầy Hậu ông chị cho em nó hết bệnh vậy đó. Chị cũng cảm ơn cô. Cảm ơn cô Diễm ở bên Đức. Cô Diễm bên Đức. Dạ. Cũng như là tụi em xin tiền để hỗ trợ tiền xe từ dưới lên đây, bị đường xa đó, đi xe nó lên nó tốn tiền dữ lắm, không dám ăn uống gì luôn mà cũng phải tốn là tính tiền xe, 1,5 triệu tiền xe ha, bị xa quá chừng á. Dạ. Chỉ có hy vọng là cho em Thảo nó từ từ nó hồi phục lần thôi, chứ bệnh nó lâu năm quá rồi đó, thì nó không thể ngày bữa mình hết được. Dạ. Từ từ chứ biết sao. Dạ. Chị cũng còn mong nó hết bệnh cho nó lo cho cơ thể. Cái trường hợp như là có mấy lần vừa qua rồi là có nghe chị kể là miễn mà có thầy nào mà điện xin số điện thoại là lại là bắt đầu là nó khóc lên, nó la lên, nó giống lên, là nó quậy lên, quậy lên. Cái bình thường thì thôi, bình thường không có. Thế nên cô đừng có cho số điện thoại nữa. Vậy hả? Khi cho số điện thoại là mỗi lần cho số điện thoại là nó khóc, nó quậy lên. Tất nhiên là trước giờ nó chỉ hạp được cái thầy Hậu này thôi ha. Thầy Hậu này. Vậy hả? Bạn em biết thì nhiều khi mình cũng muốn nhiều khi thầy nào đó người ta muốn cứu giúp gì đó, người ta làm phước thì mình cũng chỉ. Mình không nghĩ là nó sẽ cái xấu đi thì mình đâu có nghĩ tới. Tính là thầy lại cứu cho nó mau. Mình cũng nghĩ người ta lại giúp cho con mình, thăm con mình đâu có mà biết nó vậy đó, vậy đó. Đâu nghĩ là người ta lại mình cũng mừng đó, thăm con mình, ta điện thăm con mình cũng là ta chỉ cứu người đâu không có nghĩ gì đâu. Mà hãy có ghé thăm hoặc là có điện thoại là bắt đầu là nó điện thoại là ghé thăm là nó quậy, chở chứng liền ha. kể cứng. Bữa cái cô ở trên Thầy Nhân đó, đó cũng điện đó xin số điện thoại cũng quậy. Đêm đó ông xuống ông thăm hai người bệnh, rồi xuống thăm nó cũng tối lại cũng quậy, tối lại cũng quậy rồi tới bữa nay chửi được mẹ đúng má cái nữa rồi khóc hai quận, chửi được mẹ đúng má cái quánh chạm hai cái, rồi bắt đầu ngủ luôn tới sáng. Cái đó cũng là một cái lạ ha. Lạ. Thì em tính thầy nào miễn tới thăm hay là đó giúp được cái gì thì giúp. Mình nghĩ gì đó, mình giúp cái gì giúp, thầy nào giúp được thì cho nó bao hết vậy đó, chị nghĩ thôi. Không có ngờ đâu mà nó như vậy. Mình không có tính là nó sẽ xấu đi đó, đâu có ngờ mà nó xấu đi vậy. Rồi đây giúp lên cô được cho số điện thoại của chị nữa, để cho thầy Hậu giúp mình. Cho thầy Cát thì tất nhiên là nó vậy gì, nó khóc nó chửi gì. Cái đó không hiểu lý do luôn á, không hiểu lý do. Cũng như cái dạng trong đó là không chịu bên thầy đó, không chịu bên đây là cái đạo đức cái gì ha. Cái thầy Hợp với thầy Hậu thôi. Mấy thầy kia là không hào cái gì, nó quậy. Mình chống đối, nó quậy. Mình chịu là bên gì cái đạo đức Phật pháp. Như là theo cái phần căn này là bên nó chịu nhiều Phật pháp. Dạ. Chịu gì bên nhiều cả. Hồi nãy không chịu. Cái cúng không chịu, không chịu. Từ phải đi ra. Cúng rồi ha, cúng là bài ra cúng tiếp rồi ha. Nó không chịu ha. Là bên nó quậy lên. Nó quậy lên. Cho nó nghe bắt kinh giảng nghe nó mới thấm, nó như vậy thấm là tự là nó khỏe bình thường. Mua cái là vô Đúng rồi đó, nếu như vậy là nó có cái giảng nó nghe mỗi ngày. chùa hỏi người ta đi mua. Trong chùa người ta có, người ta tặng đó đấy, người ta có mấy cái chùa lớn lớn là người ta tặng cái máy người ta từ thiện. Cái số từ thiện đó là tôi tặng ở ngoài, còn trong chùa nó có hàng có sổ bán luôn à. Mấy cái kinh giảng trong đó người ta có tặng ở trong đó. cái từ thiện nó có đợt người ta cho hết trơn rồi, khi người ta có từ thiện cầm cái gì người ta cho cái gì đó. Rồi như bình thường mình vô mua, mình vô phải mua. Nó thấm là nó phải tu luôn.
Cái này nếu mà bên ngoài người ta không có trong cái vòng lẫn quẩn của mình, người ta không có tin, cho nên là thôi bây giờ cái nghiệp của mình gán, anh chị gán đưa nó đến đây cũng em nghĩ chừng 3-4 lần nữa là nó cũng hết rồi. Bữa nay em thấy nó đỡ lắm rồi ha. Thì cũng xin kết thúc video tại đây với đại gia đình. Cái như vậy là Nhàn cũng xin báo cáo với bạn Diễm đó. Thì hôm nay Nhàn trích cái tiền quỹ của bạn gửi cho chị Bảy là mẹ của em Thảo này 1 triệu để hỗ trợ tiếp tiền xe lên. Tại mỗi một chuyến xe lên là phải 1,5 triệu là anh Tý là chủ xe là anh cũng tình cảm dữ lắm rồi đó quý vị. Là vì từ Cà Mau lên đây là phải mất 200 cây. Đó là tiền xe 1,5 triệu là Nhàn thấy là ảnh là cũng vô vi cho gia đình của em Thảo lắm rồi. Tại vì anh Tý này là cũng đồng hành với em Thảo là lâu lắm rồi phải không anh Tý? Là 3-4 năm nay ha, là đi đâu điều trị ở đâu thì anh cũng là anh chở cho em Thảo đi. Dạ. Cho nên là anh biết được cái hoàn cảnh của em Thảo là cũng cha mẹ hết tiền, anh cũng hỗ trợ hết mình bằng cách là giảm bớt tiền xe chứ đâu có còn cách nào khác nữa. Thì Nhàn cũng xin tiền của các nhà hảo tâm, mỗi bà con người cho ít để có tiền chi phí để cha mẹ em Thảo đưa em Thảo lên Thầy Hậu này điều trị. Thì nơi đây Nhàn cũng đã thông báo trước mấy cái clip trước đó, thì Thầy Hậu là ở đây là điều trị miễn phí đó quý vị, đâu không có lấy tiền. Nhưng mà vì cái đường xá xa xôi lên đây là phải chi cái tiền xe lên, nhưng mà ngồi là mấy tiếng đồng hồ thì cũng phải ăn uống, thì tiền ăn uống là cha mẹ em tự lo được. Cũng bẩn chật lắm nhưng mà cũng gắng tích lũy để kiếm tiền để ăn uống chút đỉnh thì được. Còn tiền xe là phải nhờ các nhà hảo tâm giúp đỡ. Thì Nhàn xin thay mặt gia đình em Thảo đó cảm ơn bạn Trần Diễm ở bên Đức. Bạn đã hỗ trợ cho gia đình em Thảo là có cái tiền kinh phí tiếp tục theo nữa để đi điều trị. Dạ, Nhàn xin kết thúc video ở đây. Có bà con nào nếu có trường hợp bệnh đau giống như trường hợp của em Thảo, em Hồng Nhiều rồi đó, thì cứ đến địa điểm của Thầy Hậu này điều trị đó quý vị. Thì thầy điều trị miễn phí, không có lấy tiền. Cho nên là ví dụ như mình phước chủ mà thầy, nhiều khi mình tới mình họp mình trị nó sẽ hết bệnh giống như em Hồng Nhiều. Thì em đó bữa nay là em đã thay đổi rất là nhiều luôn rồi đó quý vị. Dạ, em chào quý vị ha.